Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 112, sau khi Diệp Phàm thành công đột phá tứ cực, rất nhanh, một đám tiểu tốt đã liền đi tới giao chiến, đáng tiếc lại bị Diệp Phàm đánh bại. Thời khắc sau đó, bầu trời lại bất ngờ biến đổi thành một màu đỏ của huyết sắc, dị tượng lại một lần nữa xuất hiện. Nhìn thấy dị tượng đó, ở xung quanh, mọi người cũng phải kinh ngạc, từng tiếng xì xào bàn tán cũng liền diễn ra. Theo lời của bọn họ, hoang cổ thánh thể đột phá tứ cực quả nhiên khác người, thiên kiếp cũng không chỉ đến một lần. Phía dưới Hóa Long Trì, Diệp Phàm thì vẫn đứng lẳng lặng nhìn thiên kiếp chuẩn bị giáng xuống, và sau một hồi, rốt cuộc từ trên cao, dị tượng cũng ập tới. Đối diện với nó, Diệp Phàm cũng ngay lập tức kết ấn, ngay lập tức từ trong tay, từng luồng phù văn cũng liền hiện ra mau chóng đón đỡ. Thế nhưng trên trời cao kia, dị tượng như một tấm lưới lại không ngừng ập xuống khiến Diệp Phàm cũng phải kiệt sức, đất đá dưới chân liên tục vỡ nát. Cuối cùng dưới áp lực, Diệp Phàm cũng ngã gục. Tuy nhiên, anh ấy vẫn chưa bỏ cuộc, ngay tức khắc gầm lên một tiếng, hỗn độn chủng thanh liên xuất ra, quanh người Diệp Phàm từng đóa sen nở rộ rồi dần dần bao trùm lấy cơ thể anh ấy. Tuy nhiên, thiên đạo quá mạnh, tấm màn khổng lồ kia lại không ngừng ập xuống, chỉ thoáng chốc trôi qua, đóa sen kia cũng đã bị phá nát và dần tan biến. Tới đây, Diệp Phàm chưa dừng lại, thân thể anh ấy bất ngờ di động, bàn tay huy vũ, thân thể giống như đang vẽ lên trên không khí một bức họa. Nháy mắt sau, bàn tay đã đánh mạnh xuống mặt đất. Nhất thời, một luồng chấn động cũng liền bạo phát ra xung quanh, từng luồng khí màu đen trắng phát ra xung quanh. Tiếp theo, khi năng lượng ngưng tụ lại, Diệp Phàm hét lớn một tiếng, bàn tay liền chỉ thẳng trời cao. Nhất thời, khí xám đen bạo phát, chỉ tích tắc, khi âm dương sinh tử đồ được Diệp Phàm mở ra, phút chốc, từng luồng khói đen trắng từ khắp nơi bay tới. Sau đó, nó ngưng tụ lại, rồi từ từ hóa thành một vòng tròn âm dương khổng lồ, từ từ bay lên trời cao, rồi đánh mạnh vào vòng tròn thiên kiếp đang ập xuống. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy ầm một tiếng, đất đá xung quanh nơi này rung động kịch liệt. Từng trận rung động không ngừng bạo phát. Tuy nhiên cũng thật đáng tiếc, âm dương sinh tử đồ trong phút chốc cũng bị thiên kiếp đang ập tới phá nát, từng luồng khí đen trắng bay tán loạn. Mặc dù vậy, Diệp Phàm thì vẫn chưa bỏ cuộc. Tích tắc sau, anh ấy đã phóng người lên trời cao. Từ từ, theo thân thể Diệp Phàm từ từ bay lên, hư ảnh Tiên Vương Lâm Cửu Thiên cũng chậm chậm nhô lên, đến khi hoàn toàn xuất hiện, lấy Diệp Phàm làm trung tâm, hư ảnh khổng lồ vàng rực kia liền đưa hai tay ra đỡ lấy thiên kiếp đang ập tới. Lại một lần nữa, nơi đây chấn động, từng luồng kinh khí bắn mạnh ra xung quanh. Giờ khắc đó từ xa nhìn lại, hư ảnh khổng lồ của Diệp Phàm chỉ như con kiến giữa trời cao mà thôi. Và cũng vì lẽ đó, Diệp Phàm ngày càng suy yếu, muốn đối địch với thiên đạo thật sự là khó khăn. Tuy nhiên, khi thấy Diệp Phàm càng lúc càng suy yếu, rốt cuộc từng người cũng liền ra tay, năng lượng phóng về phía trước, trợ giúp Diệp Phàm chống đỡ lại thiên kiếp đang từ từ ập xuống. Khoảng thời gian đó, chỉ còn nghe thấy từng tiếng gầm vang không ngừng tỏa ra xung quanh mà thôi. Cứ thế, quần áo của Diệp Phàm rách nát, từng tiếng gào thét vang trời không ngừng tản ra xung quanh. Càng ngày, cơ thể Diệp Phàm lại càng quá tải. Dần dần, thân thể Diệp Phàm bắt đầu xuất hiện những vết rạn nứt rõ rệt. Đáng tiếc, hắn cũng không thể chống đỡ nổi thiên đạo. Và rốt cuộc, người cuối cùng ra tay vẫn chính là người mạnh nhất, thần vương Khương Thái Hư. Thế nhưng, trước khi ông ra tay, chỉ thấy thần niệm của Diệp Phàm xuất hiện trong dị tượng của ông, một tiểu thế giới bao trùm là một hình ảnh tươi đẹp cũng liền hiện ra. Nhìn thấy thần vương ra tay, Diệp Phàm kinh ngạc vô cùng. Nhìn thấy Khương Thái Hư, anh ấy liền chậm rãi đi về phía của ông. Đến đây, anh ấy cũng hiểu vị lão nhân kia muốn làm gì. Anh ấy nhìn ông nói, tiền bối xin đừng làm như vậy, ta thà bỏ mạng ở đây còn hơn. Nghe được lời của Diệp Phàm, thần vương Khương Thái Hư chỉ khẽ mỉm cười, nói vài lời sau cuối trước khi hành động, xong xuôi, ông cũng liền vung tay. Chỉ trong nháy mắt, từng luồng ánh sáng màu cam đỏ rậm cũng liền ngưng tụ lại trong tay của ông. Nháy mắt sau, nó đã hóa thành một cánh hoa, đây chính là thần linh huyết, ngưng tụ từ chính thân thể thần vương, đồng nghĩa với việc ông phải hy sinh bản thân mình. Tuy nhiên, khi thần linh huyết rơi xuống tiến vào trong tiên thiên đạo đồ, thân thể Diệp Phàm lập tức chấn động, giống như thoát khỏi một tầng trói buộc. Cứ thế, từng đóa hoa rơi xuống, nó lại một lần giúp Diệp Phàm thoát khỏi sự áp bức của thiên kiếp đang đè nén anh ấy. Khi đóa thần linh huyết hoa thứ 9 nở rộ, tiên thiên đạo đồ như vòng tròn kia liền bị đẩy ngược lại giữa không trung. Tuy nhiên cũng vì vậy, ông cũng dần cạn kiệt sinh lực. Thời gian kết thúc cũng chẳng còn xa. Nhìn ông, Diệp Phàm đau đớn vô cùng. Gầm lên một tiếng hét vang trời, Diệp Phàm đồng loạt thi triển ra dị tượng của mình. Đầu tiên là âm dương sinh tử đồ. Sau đó, hư ảnh khổng lồ của Tiên Vương Lâm Cửu Thiên từ từ hiện ra. Ngay lập tức, mang theo cơn lửa giận, Diệp Phàm liền điều khiển hư ảnh khổng lồ đánh vào âm dương sinh tử đồ, rồi đập thẳng về phía vòng tròn khổng lồ đang đè ép xuống người mình. Mang theo một tiếng hét dài khiến trời long đất lở, Diệp Phàm thân thể cũng liền lao lên, rồi như một tia chớp tung quyền đánh thẳng vào vòng tròn tiên thiên đạo đồ. Bùng một tiếng, màn chắn kia rốt cuộc cũng vỡ nát, rồi từ từ hóa thành từng mảnh nhỏ tiêu tán trong hư không. Tuy nhiên, khi dị tượng biến mất, địch thủ của Diệp Phàm cũng lập tức xuất hiện, và liệu rằng Diệp Phàm sẽ gặp phải nguy hiểm như thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.